Listen. Này người từng thương, bao lâu rồi mình không nói chuyện với nhau. Này người từng thương, bao lâu rồi mình không liên lạc với nhau. Em bước em xa, em bỏ anh qua để em chạy theo nhân tình. Anh buồn, anh xót, anh khóc, anh tiếc rồi tự lầm đau trên mình. Đã lâu không gặp rằng em có vui bên người ta. Muốn hỏi vài câu, anh sợ người ta giận với em. Là anh muốn hỏi em xong có tốt không? Tốt không? Có thật hạnh phúc như em mong? Em mong. Anh muốn nói với em rất nhiều điều. Anh muốn nói với em chuyện tình yêu. Cái chuyện tình yêu ngày đó không quên được. Anh muốn thời gian cho ta được quay ngược. Anh muốn nói là anh xin lỗi em. Anh muốn trách con người em thật nhiều. Em vô tình là nhạt như là băng. Hay có phải là anh quá yêu chăng? Có nhiều lúc anh muốn hỏi thăm em, nhưng anh sợ anh làm người ta ghen. Về với ai kia thì em được hạnh phúc. Về với ai kia thì em đừng nên